Xin chào các bạn. Hôm nay mình trình bày cách làm bánh dẻo trung thu truyền thống làm từ bột nếp rang chín, nhưng mình pha thêm bột cacao một loại và một loại là pha bột trà xanh nhân đậu đen. Công thức bao gồm phần nấu nước đường, xay nhân đậu đen. Với cách làm này, bánh dẻo rất lâu và hoa văn rất là sắc nét. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi công thức. Thì dành cho 20 cái bánh nặng từ 85 tới 90 gram một cái. Bây giờ mình nấu nước đường, mình xài 450 gram đường trắng và 450 gram nước. Mình bỏ vào nồi, đem nấu nó sôi lên, vừa nấu vừa khuấy. Khi nó sôi lên được 5 phút thì mình bỏ vô một muỗng canh nước cốt chanh. Bạn có thể không muốn thì giảm bớt lại cái số chanh, nhưng mà mình thấy một muỗng canh ok. Tiếp tục mình sẽ cho nó riu riu cỡ là 5 tới 7 phút. Với số lượng đó thì mình sẽ thu được là từ 700 tới 720 gram nước đường. Bây giờ qua phần đậu đen, mình sẽ xài là 200 gram đậu đen, rửa sạch, đem vô nồi nấu. Mình bỏ vô là 2 cốc nước, cho vô 1/4 muỗng muối. Bạn đừng để ý cái số lượng trên nồi, vì công thức này mình chỉ xài cho 20 cái bánh, thành ra nó ít hơn. Mình nấu với lửa cao cho sôi, rồi nấu nồi Instant Pot đó là 15 phút. Còn bạn nấu nồi thường thì các bạn có nấu đến khi nào mà hạt đậu nó mềm ra thôi. Nó nát cũng ok, bởi vì mình phải xay. Sau đó mình đem xay xong, mình dùng máy sinh tố mình xay xong thì mình đem ra, mình đổ vô trong cái chảo chống dính thì càng tốt. Cho vô là 150 gram đường vàng. Công thức này thì hơi ngọt đó, bạn có thể bớt lại hay là thêm thì tùy bạn. Cho vô 2 muỗng canh bột sữa. Cái phần này bạn muốn cho hay không cũng được. 3 muỗng canh dầu dừa. Bạn có thể là xài các loại dầu khác, dầu ăn khác, dầu thực vật khác tùy. Cho vô 1 muỗng cà phê vani bột, vani gì cũng được. Xong rồi mình đem lên lửa, mình xay lửa trung bình thôi. Rồi đến khi nó bắt đầu sôi lên rồi, nó phọt lên giống như hỏa diệm sơn, nó phun cao lắm nha. Thành ra các bạn phải khuấy liên tục. Mình hạ lửa xuống, lúc đó là mình phải hạ lửa xuống để mình khuấy cho kịp. Khuấy cho đến khi nào nó khô thì thôi. Là khoảng thời gian khuấy là cỡ 30 phút. Tại vì mình đổ hơi đó, bạn thấy nó văng dữ lắm, thành ra mình phải khuấy liên tục. Khuấy cho đến khi nào lúc đầu thì bạn thấy nó nhão ướt, chứ mình để nguội lại là nó khô lại. Thành ra mình nấu đến khi mà mình đẩy mình thấy ở dưới mình lòi cái đáy chảo ra được là mình biết nó gần tới rồi đó. Rồi mình tắt lửa đi, mình cứ khuấy tiếp cho đến khi nào nó ráo thôi. Nếu mà bạn không có thích đậu đen thì bạn có thể nấu bằng đậu đỏ cũng được, hoặc là đậu xanh. Mới đầu thì mình nhìn cái màu nó nâu nâu vậy, đến nó khi nó nguội để càng lâu thì cái màu nó càng đậm lên. Vì mình thấy nó còn nhão, thành ra mình bật lửa, mình khuấy tiếp. Đến rồi mình bỏ ra cái hộp thủy tinh. Nếu mà chưa xài thì để chờ nguội rồi mình bỏ vô tủ lạnh, đậy nắp để tủ lạnh, đến khi nào xài thì đem ra xài. Rồi thì khi mình đem ra xài thì mình chia nó, mình làm 20 cái, mình chia ra thì mỗi cái là 35 gram. Nếu mà bạn làm 35 gram 30 gram nhân thì vỏ cỡ 45 gram. Còn hôm nay có một số thì mình sẽ bỏ thêm mứt bí đao. Cái đó là tùy thích thôi nha, không bắt buộc.
Mình bỏ thêm là cỡ 150 gram mứt bí đao. Một số cái màu xanh thì mình bỏ, còn cái màu nâu thì một nửa mình bỏ, một nửa không. Bỏ đồ xanh thì mình nhét nó vô vậy thôi, là lấy cái muỗng cái làm cái lỗ cái mứt bí đao này thì mình cũng bỏ một tí màu xanh để mình lát mình làm cái phần có hai màu, một màu sô cô la với là một màu là màu trà xanh đó. Và nếu mà làm mứt thì mình có thể trộn đều với nhân hoặc là nhồi nó vô ở giữa như vậy cũng được, tùy. Bây giờ mình làm vỏ bánh. Loại thứ nhất là mình làm màu cacao, mình dùng 5 gram bột coca cacao gì, rồi mình cho vô 55 gram bột nếp đã rang rồi á. Nếp này là gọi là họ bán họ gọi là bột nếp chín. Như vậy là 55 gram bột nếp rang với lại 5 gram bột coca. Nếu mà các bạn không có xài màu thì bạn xài 60 gram bột nếp. Bây giờ mình cho vô là 300 gram nước đường mình nấu lúc trước, rồi 5 gram dầu ăn là cỡ là 1 muỗng cà phê, trộn sơ sơ nó chút xíu. Bột thì mình phải rây vô, tại vì cái bột này có vốn cục làm nó khó, thành ra mình phải rây ra cho chắc ăn. Rây xong rồi thì dùng cái vá mà silicon để nó khỏi dính đánh lẹ tay, khuấy cho cứ bột khô nó từ từ nó quyện vô. Lúc đầu thì các bạn có cảm tưởng như nó rất là nhão, nhưng mà bột nó nở lẹ lắm. Bột này nó hút đường, nó nở, nó bành trướng lắm. Mình cứ khuấy rồi mình móc ở chung quanh cái thành mình kéo xuống. Cứ làm cho đến khi nào mà nó hết bột khô là thôi. Cái số lượng này là đúng ý xác, đúng là 4 cái bánh mỗi cái là 50 gram. 50 gram vỏ. Tại vì mình làm có nhân thành ra cái nhân nó nhiều. Còn nếu mà các bạn làm không có nhân mứt bí đao thì làm 45 gram thôi. 50 gram cũng được, vỏ nó dài hơn cũng ok. Các bạn nên xài cái giá chống dính này, cái giá silicon này, chứ còn nếu mà xài bây giờ bạn thấy mình chày cái bột giống như làm macaron mình vừa chày đó là để trộn bột là một phần, hai nữa là mình làm cho những cái hạt mà lợn cợn nó bị chà dẹp ra luôn, là bột mình sẽ mịn. Bạn để ý cái thao tác này là giúp cho vừa trộn mà vừa làm cho nó, mình làm thời gian đi đủ cho bạc bột từ nhão tới khô luôn Xong rồi thì mình cứ khô ở dưới là mình lấy cái vá này mình cứ để cho nó dính hết, thành khỏi chùi luôn. Mình để nghỉ cỡ 2-3 phút. Xong rồi thì mình trải cái miếng silicon ở lên bàn, là cho một mớ cỡ là 1 muỗng cà phê bột áo lên. Xài ít bột áo càng tốt. Bạn thấy không, cái thau thủy tinh cái tô đó nó cũng dính Cái này là phải bắt buộc phải mang găng tay nè, phải xài cái miếng lót silicon nè, cái muỗng silicon nè. Đó. Mình vò, nếu mà các bạn chưa kỹ bột nó chưa mịn thì mình nhồi nó lại. Còn cái này bột mình nó nhuyễn nhừ rồi, thành ra mình chỉ vậy mình chia ra làm 4. Nhắm chừng cũng được, còn mình làm cái này thì mình phải cân cho chính xác, chia đều nó ra làm 4 phần. Mình bóp sơ sơ rồi mình vo tròn nó lại. Vo tròn xong cái mình đập dẹp nó ra. Khi mà đập dẹp ra, các bạn lưu ý khi mà đập dẹp ra là cái phần mà tiếp xúc với silicon ở dưới cái mặt bàn nó sẽ láng. Mình giữ cái phần đó để làm mặt ngoài. Và cái thứ hai nữa, khi mà cái mặt láng đó mình dỡ lên rồi mình thấy nó chưa láng thì mình đập dẹp
tiếp nó, mình lật lại bề khác, cứ vậy đó thôi. Chứ nếu mà bạn đập dẹp ra mà cái mặt nó tiếp xúc với cái silicon nó chưa láng á, thì mình làm bánh nó ra nó có cái vân, có hoa văn nó không có được sắc nét. Bây giờ thì cái khung này là 75g, họ bán họ để trên đó là cái số 75g, nhưng mà mình làm tới 85-90g cái bánh này, 35-40g nhân, rồi 45-50g vỏ. Mình thoa bột sơ rồi mình vũ cho sạch cái bột đó, tại vì cái màu nâu đậm này nếu mà muốn bột còn dính á, cái mình lấy bánh ra lát bạn coi nó dính màu trắng, nó không có được đẹp, thành ra mình phải quét cho sạch, quét cái khung cho sạch. Thấy ra đó, dính còn dính bột á, nhưng mà rất là mịn luôn phải không? Cái này mình chọn tuy nó không đẹp, nhưng mà cái hình hoa văn đó là hình con thỏ, năm nay là năm con thỏ. Bây giờ mình làm qua phần bột trà xanh thì mình cũng cân ra là 55g bột nếp rang như lúc nãy, cho vô 5g bột trà xanh, cái miếng chống ẩm. Xong rồi thì nếu mà bạn thấy thích cái màu nó đậm hơn thì mình cho vô 1-2 giọt, 1 giọt thôi, tí xíu màu xanh thôi. Rồi dầu ăn mình cho vô trước, lần này mình rút kinh nghiệm, mình cho vô mình tráng cái tô để lát nó bớt dính. Xong rồi cho vô 130g nước đường, bột mình trộn hồi nãy rồi. Bây giờ mình vừa rây vừa trộn nó lại, đổ thẳng vô trong nước đường. Xong rồi thì mình bắt đầu khuấy, liên tục khuấy cái tay, dùng cái muỗng silicon đó mình khuấy hoài, cũng moi móc như hồi nãy. Lần này thì bạn thấy mình làm điệu nghệ hơn phải không? Lần đầu thì mình làm nó 2-3 năm mới làm bánh một lần, thành ra nó mình vừa rút kinh nghiệm là mình quay mắt là nghỉ làm, rồi 2-3 năm sau mới làm lại. Tại vì mấy cái thứ này nó ngọt dữ đó. Vừa làm xong rồi cũng chày đó, mình cho vô tí xíu bột xanh đó. Cứ chày cho nó mịn ra thôi, giống như làm macaroni, để cho mấy cái bột mà mình thấy lợn cợn là nó tan ra hết ra. Lần này bạn có cảm tưởng mình thấy là nó ít gì dính ở trong cái thành tô hơn. Nó lỏng vậy đó, mình cứ khuấy từ từ. Rồi đó, bạn thấy không, nó gọn, nó sạch hơn cái lần làm màu nâu á, vá nó cũng ít dính hơn. Mình cho dầu vô trước rồi trong cái tô chút, rồi cho nghỉ 2-3 phút để cho nó hút hết cái độ nước đó để nở cái bột ra. Bây giờ bột nó đặt lại để mình với in, chứ còn nếu mà mình để lỏng mình in á thì nó sẽ dính khung. Còn mình để mình lâu quá mình in ra thì cái hoa văn nó không có rõ, tại vì nó bắt đầu dai rồi. Nó dai rồi thì nó co giãn á, mình in ra cái hoa văn nó không nằm im chỗ. Với lại cái bánh nó bầu chứ nó không có thẳng góc xuống á. Rồi bánh cái bột mình cũng không cần nhồi lại, nhưng mà nó hơi nhão, bởi vì đường á là mình nấu là 450, đường 450, nước thì ra 720g nước đường. Thì mình làm hết này, phần chót này mình còn dư chút xíu mình đổ vô luôn, thành ra bột nó hơi nhão. Thấy bột nó hơi nhão chút, mình xài cho hết, cái còn dư chút đổ cũng để thì mất công đồ chuột chứa. Vo tròn xong rồi đập dẹp, chỉ có vậy thôi. Rồi lật ở dưới là mình dòm để mình xác định nó mướt chưa, lật lại đập bên kia, cứ vậy đó. Bạn làm đó láng o rồi thấy không? Rồi như vậy là mình sẵn sàng bỏ nhân vô. Hiện nhân bây giờ đen từ lùi luôn, cái màu hai màu này nó hợp nhau ghê đó. Cái bóp từ miếm miệng lại, mình làm cái vỏ mình cán hơi vừa thì nó đều, còn nếu mình cán rộng quá thì ở phía trên nó dư bột nhiều, dày hơn.
nó hơi nhão, thành ra mình cho bột áo mình lăn nó lại lần nữa, chứ không thôi nó vô nó dính cái khung á. Cái phần láng nhất mình cho xuống làm bề mặt, bỏ nó vô, quét. Bạn làm kiểu này á, cái bánh á, sau 2 ngày khi mình cắt á, là sau 2 ngày á là nó vẫn còn dẻo eo à. Mình để tủ lạnh á mà nó cũng vẫn còn dẻo, mà mình nghĩ chắc 5 ngày là nó vẫn còn được à. Nếu mà mình làm bột có nhiều khi mình bột có qua ngày thứ 2, thứ 3 bỏ tủ lạnh là mình ăn mình phải hâm á, phải bỏ microwave cho nó mềm lại, chứ không thôi nó cứng. Còn này nó dẻo nheo à. Đó, hoa văn rõ ràng ha. Rồi bây giờ mình lấy hộp mình bỏ, mình làm cái khác 4 cái loại màu xanh để mình làm 4 cái, mình bỏ thẳng vô hộp luôn, thấy không? Làm lẹ kiểu này mình làm là nó lẹ lắm. Rồi được 20 cái y chang. Con thỏ nó có thấy con thỏ không? Rồi tiếp tục dòm lại. Bây giờ mình đem ra, mình sau 2 ngày đem ra mình cắt. Cái này là không có mứt bí đao, chỉ có nhân đậu đen thôi. Còn cái trà xanh này thì mình cho mứt bí đao vô. Thích thì các bạn làm, không thích thì thôi, có nhiều bỏ đủ thứ vô. Cái màu xanh của mứt bí đao mình bỏ tí màu xanh vô với màu đen vô nó mắc cười. Đó. Mấy cái hoa hồng này sẵn bên mình chiếu vô, mình thích mấy cái màu trắng trắng này nhìn đó. Bây giờ mình nấu nước này là nước tí tô, mình bỏ cho mình nấu muốn cho thiệt đậm lên, nhưng mà sợ đậm quá, vừa vừa vậy để mình ăn với cái bánh này. Cắt ra mỗi cái mình ăn một chút thôi, rất là dẻo luôn. Thấy không? 2 ngày rồi mà bánh vẫn còn dẻo. Rồi, Trung thu sắp tới rồi. Với cái công thức này, các bạn nào chưa bao giờ mà làm bánh Trung thu thì mua thử một cái bịch nếp chín, rồi một bịch đậu đen, đậu đỏ, đậu xanh về làm nhân. Với công thức này bạn làm rất dễ ạt mà ra bánh là giống như là người ta như nhà nghề luôn. Mà mình làm lần đầu cũng bảo đảm các bạn xem cho kỹ thì các bạn làm sẽ thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.